Hello anh em, chào mừng anh em quay trở lại với channel Nát 2 này khá quan trọng em ơi, phải lấy luôn đấy. Greenland này, cần thì bán này đi nhé. Ok, tạm thời là vậy á. Món floor ngon nhỉ. thế thì thế này đi. Bạn này. Rona. Bốn tướng nhỉ, thiên luôn này. Ai đọc thế? Vio ulti trượt, một đấm vào mồm. 23 lên luôn được nhỉ? Mình bốn tướng không ta? Chắc không cần lắm. Ok, ba tướng anh em ơi. Chiêu bình tĩnh, không vội. Vio 2 cho vội. Floor bắt sang bên kia này, floor xin luôn này. Xiên, đúng rồi. Floor xin con rat này, rat không chết này. Rat Vio đi đẹp này, ok. Và thêm con Amity 2 ấy, ngon này. Còn kìa tốn vàng ấy. Hai floor cũng ngon anh em ơi. Hai floor đi. Hai floor vẫn tí hơn. Đang xì đi, chứ mà đi. What is my target? The door to another dimension opens now. It's this nightmare. Bring me dreams to make him the cutest that I never see. Hát rỗ cũng được. Bây giờ ta floor 2. What is my top? Battle is life. Shall I compare to a summer's day? Rich man. Trời Hà Nội sắp vào đông nữa. Lạnh lẽo quá. Hút hung tàn. Hút hung tàn ấy khó nhỉ. Chẳng hạn anh Yon. Xem ra đồ gì ấy nhá anh. Bắn thần khá ngon nè, nhưng mà không có cái gì để sở thích đâu. Sắp quỷ Vera. Vera cứ giữ lại cũng được bản thần, chắc là ta tạm bản thần đi. Leo. Thú thì phải lựa chọn tối ưu lắm. Nhẫn chờ một gọc đạn này, chờ một truy hồn, chờ một đồ gì nó uy tín hơn. Thử có đồ 40 mana rồi mình dễ chờ gọc đại hơn. À, chờ mấy cái đồ khác anh. Tụ lên ulti nào. Mày là bướng. Quỳnh
Thợ săn quỷ nhỉ? Lâu không đánh thợ săn quỷ. Ê, cái này đánh thú lại ngon này. Cân nhắc quá nhỉ? Thêm gì bây giờ? Gì? Thêm món nữa. Bà đồ luôn đi. Zana cót rồi anh em ơi, tình hình lại Zana cót mất rồi. Không thích con thú trận này lắm. 17 con Yon. Bảy con Yon là một cái gì đó đấy. Còn nhiều Yon phết nhỉ. Hú được ấy nhỉ. Lina dán thần tạo này. Thần trước đi. Thần. Nào thú. Khó nghĩ ghê. Ê bắt đầu khó nghĩ anh em. Xem ra đồ gì nhá, ra truy hồn thì mình có thể đánh Yon luôn rồi đấy. Ra ngọc đại có thể mình sẽ đánh cái kia nhá. Thánh nhá. Ê không được rồi, chắc phải bán hạ ám đi rồi anh em ơi. Nâng cao phải bán lại bọn hạ ám đi rồi. Xoay bài rồi anh em. Thánh là cái điểm báo anh em ơi. Điểm báo rồi đó. Hai thương bắt đáy này. Không gì ngon nhỉ, bắt Vera đi. Vera cầm cái này cũng ngon. Vera cầm con này cầm đi. Em flo xin cùng chỗ. Ah.
BOT phát, một phát công ty không chết con kia. Công ty, bỏ rồi. Ném, định ném đồ này sang đi cho con kia. Trong này, ném cho con kia. Truy hồn, à truy hồn thật đấy em ơi, đúng không, đúng quả đồ. Không có sự lựa chọn khác này. Sự lựa chọn khác thôi. Yon 17 con. 17 con Yon. À đây, mỗi tấm bật cái chuỗi thắng rồi nhỉ. Hai thương bên này cơ à? Làm dí mình nữa. Hết con Tulane rồi. Mày gặp lại. Cái đôi đẹp ấy. Lên 9 à, phát 9 à, phát 9 không? Còn con Vera 2, còn con Yon. Teo à, Teo cũng được. Vera 2, Yon, cũng ai còn mình cần. Vera 2 truy hồn. Nên luôn được giữ chuỗi thắng, ăn hết chuỗi thắng, hết chuỗi thắng. Gì còn chuỗi thắng gì đâu mà giữ anh em. Bán thần, bán thần cần nữa không nhỉ? Bốn bạn này đi. Giá là giá 1. Nhưng mà hai con Yon anh em ơi. Thì tưởng chuyện này có Yon được ấy. Yon carry được ấy, lên 9 sớm. Xuyên, ra, đi. Rau thì mãi không chết mấy con kia anh em. Cày. Xiên nốt này. Phát chín thôi, chả vội gì. Trận này nó cũng thánh đồ được mà. Đồ ba đồ kia cho Yon nó quá tín. Thêm giáp Vega nữa cũng được. Đồ tím. Thì tạm thời này đã. Và bỏ một con gì đi nhỉ? Floor shall I compare thee to a summer this sun. Hai mắt này nhót nốt này. Giờ Yon này cứ từ từ nó lên Yon 2, Yon 3 thôi. Gì đó. Hai tranh. Eo này. I will see my destiny to the end. Lo thôi. I will see my destiny to the end. Thánh đồ ma tộc được em ấy, nếu mà ra một cái thẻ thú, thẻ thánh đồ gì đó. Trò này thì cứ chơi lên. Còn Phoenix hạ cũng ngon nhá. Cân nhắc anh em. Choi, trận này có Choi đi. Bởi vì trận này là thứ nhất là mình đang có mỗi một mình đánh Yon này. Nên mình rất cần một cái Choi. Thì ngon khác mình sống.
Chrissy là ngon, Chrissy. Đây, Felix lên 2 không? Felix 2 cũng khá là carry nhà thủ không ta? Carry được không nhỉ? Không cần thiết lắm. Không cần thiết lắm. Để mang ra một cái thẻ gì đó. Thẻ thì khá là ngon. Cố gắng. Cũng thẻ tăng sót tướng được, tăng sót tướng thì lấy 2 trận. Xem. Kẹp con thên. Nhưng mà đánh 4 thú thì mình kẹp thêm thên. Xui, nó ra thẻ ngon, thẻ thì rất là ngon. Nó thẻ ngon. Sao thẻ được? Có thể mình đánh 4 thú à? 4 thú xong rồi đánh cái gì nhỉ? 4 thú. I will see my destiny. Battle is luck. Đây là lấy phù thủy cũng được, mình đang thiếu phù thủy vì tí nữa mình bỏ con giá Ignis đi. Có mỗi con Vera với cả một con này thêm một phù thủy thêm 30% phút tiêu chi cũng khá là ngon cho cả team. Hơi ngắn, anh lấy cái phù thủy sau rút kinh nghiệm anh em. Nó có được tí đau thế. Nó có được. Nhà này hơi hơi căng em, nhà này mình chưa cân được, nhà này nó có ulti góc đẹp thế. Đã lấy phù thủy anh em ơi. Đã ra lấy phù thủy. Mà lốc các thứ sẽ khỏe hơn. Yon sẽ cũng đau hơn. Này ăn thua gì đâu, rốt thế. Quên nhìn ấy. Đang nhìn mấy cái thẻ kia, mấy cái thẻ thú, mấy cái thẻ. Thương bên kia này. Hai thương bên này. Kéo đây đi. Bắt đầu thấy mỏng đấy anh em ơi. Không còn sức mạnh như hồi xưa rồi. Sau lên luôn. Kiếm con quy, kiếm con cát luôn. À, ghét ghê, biết thêm một tấm ảnh. Thủy ngon rồi. Sát thương chiêu toàn đội mà anh em, ngon vãi. The sun shall vanquish darkness. I and only the strong shall survive. I will see my destiny to the end. Hereafter, your heart. Mình lấy ít được nhỉ? Lấy ít đi. Quên. Thôi đi một nhát. Thì mấy luôn. Mình đi tìm con quy luôn. Bạn này chắc đi rồi. Ăn đùm nhót luôn. Thì lấy lại sau cũng được. Nếu cần. Đang hơi thì đường đánh 4 thú một tí. Teo. Teo PC. Tiết kiệm một tí anh em ơi. Tiết kiệm tiền. Mắt thương chiêu toàn đủ. Shall I compare thee to a summer's day? Oh,
không mình có thể bỏ, nếu mà không đánh công kích phù thủy rồi thì mình có thể lấy thêm một con gì nhỉ, Lily cũng được. Lấy thêm một con Lily ném nó tí đồ, nó chẳng cần chẳng đồ gì đâu, Lily ấy. This up. Don't worry, I won't bite. I am the terror of the seas. The sun shall vex. Did you know that there are 444 ways to skin a man? Light is fleeting. Victory. Humans are so soft and squishy, like bugs. The sun shall... Oh, my vigil shall never be broken. Life. The sun shall vanquish the sun shall vanquish darkness. Go on, amuse me. Light is fleeting. Darkness is forever. Light. Darkness is forever. Scabby, she got a body, ay. And she been calling me daddy lately. Want me to put her in Cartier's, and the bitch deserve it. Put in work for the money she earn it. Give me top every night lip service. Now I gotta block these chips, she worth it. I'm out of Abu Dhabi with a baby book like Scabby. Ooh. Justice reigns supreme. What is my target? Face, achieve peace through battle. Water, this. Go on. Justice, rage. Time for work. The dimension opens now. Put it on camera, she a freak. Showing them all, my teeth. Now, me in these streets, ooh.
trying to make you see. I can fly you out to Abu Dhabi with a baby chick like Scotty. Ooh, right beside me in the Phantom off that. Yeah, yeah, Abu Dhabi with a baby chick like Scotty. Ooh, right beside me in the Phantom off that. Yeah, yeah, Abu Dhabi with a bad look like Scabri. Ooh, right beside me in the Phantom off that. Yeah, yeah. Get eat or get eaten. My vigil shall never be get eat. The door to another. The door dimension opens now. Magic pervades everything. The door to another dimension opens now. Aim. The fragrance of romance is true. Did you know that there are grow up, grow strong? The light shall repel all evil. Don't worry. Life. Such a. Oh, face the seven incarnations. The universe un. Hereafter. Your heart only beats for me. Crazy! Like a f- Who wants to play a game? Yeah! Who wants to play a game? I'm crazy! Like a fox! I'm crazy! Like a fox! I am the Ghost Walker. I'm crazy! Like a fox! Don't worry, I won't bite. Wanna see my new toy? Don't worry, I won't bite. Who wants to play a game? The underworld's wrath cannot be. Don't worry, I won't bite. Don't worry. Who wants to play a game? Don't worry,
I won't bite. I'll let my fists do the talking. Don't worry, I won't bite. Don't worry, I won't bite. The future of Mist Island is in my hands. The light shall repel all evil. The light shall repel all evil. The light shall repel all evil. The light. Without a hand, it's me. Break when you never did.